10 lượng bạc trắng. Trước đưa 5 lượng tiền đặt cọc, 7 ngày sau đón dâu sẽ trả nốt. Tô Mai Hương, số cô đúng là tốt thật. Mẹ ta đã tìm cho cô một mối hôn sự tốt. Sau này cô không cần làm chân sai vặt nữa, chỉ việc ăn ngon mặc đẹp. Chỉ là phu quân của cô lớn tuổi hơn một chút. Chính là Lưu địa chủ nổi tiếng khắp trấn. Con nhãi chết tiệt, mày uống nhầm thuốc rồi à? Chú, con nghe Đào Hoa nói. Mọi người đã gả con cho Lưu địa chủ, trong trấn làm tiểu thiếp. Mai Hương à, qua năm mới con tròn 20 rồi. Chúng ta cũng không thể giữ con ở nhà mãi được. Huống hồ đến nhà Lưu địa chủ, con sẽ được người khác hầu hạ ăn uống. Đây là mối hôn sự có cầm đen lông, cũng khó tìm. Con không gả, thà lấy người què hay người câm, cũng không làm thiếp cho một lão già. Cái nhà này chưa đến lượt con quyết định, con không gả, chẳng lẽ muốn ta đóng tiền phạt vì con chưa lấy chồng sao? Con 20 tuổi vẫn chưa lấy chồng, lẽ nào là do chính con gây ra? Mọi người quên rồi sao? Chẳng phải chính mọi người cố tình kéo dài sao? Làm người phải có lương tâm. Bao năm nay chính ta và chú con đã chắt chiu từng miếng ăn để nuôi lớn con. Thẩm nương, bà nói vậy không thấy hổ thẹn sao? Bao năm nay, trời chưa sáng con đã dậy gánh nước nấu cơm. Việc ngoài đồng hay trong nhà, có việc gì không phải con làm. Loại người như mày, mới 8 tuổi đã khắc chết cha mẹ, là sao thiên sát cô tinh, nhà tử tế nào chịu cưới mày, dù sao con cũng không gả vào nhà họ Lưu, các người từ bỏ ý định đó đi. Hai nhà đã chính thức đính ước rồi, ruộng cũng đã đổi rồi, không đến lượt con quyết định. Nếu trong 7 ngày này, có người chịu bỏ ra 10 lượng bạc cưới cô gái, già như con, ta sẽ hủy hôn sự này. Dù sao con cũng không gả, ai thích thì người đó đi mà gả. Con nhãi chết tiệt, mày phản rồi phải không? Chị Mai Hương, mau qua đây, hôm nay nước sông chảy mạnh lắm, chỗ tảng đá này khá bằng phẳng. Giờ cũng quá trưa rồi, mọi người đều giặt xong và về hết rồi. Chị Mai Hương, sao ngày nào chị cũng phải giặt nhiều vậy? Hôm qua chẳng phải vừa giặt chăn ga rồi sao? Sao hôm nay vẫn còn, biết làm sao được, nhà đông người mà. Quần áo thay ra cũng nhiều. Hôm qua giặt chăn của Đại Bảo, hôm nay giặt chăn của Đào Hoa. Con bé Tô Đào Hoa chỉ biết bắt nạt chị, chăn của mình không tự giặt, dựa vào đâu bắt chị giặt, nó không có tay hay không có chân à? Chị Mai Hương, chị thật sự sẽ làm tiếp cho Lưu địa chủ sao? Đó là hố lửa đấy, không thể nhảy vào được. Chị cũng không biết nữa. Thẩm nương cho chị 7 ngày, nếu có người chịu bỏ 10 lượng bạc cưới chị, bà ấy sẽ hủy hôn sự với nhà họ Lưu, nếu không thì chỉ có thể đến nhà họ Lưu làm thiếp. Liễu thị rõ ràng là cố ý, bà ta đang ép chị nhảy vào hố lửa, nếu cha mẹ chị còn sống, chị đã không bị người ta bắt nạt như thế. Chị Mai Hương, để em giúp chị giặt nhé. Ôi chết rồi, đó là váy mới thẩm nương vừa may. Ôi phải làm sao đây, đều tại em. Cứu với, có người rơi xuống nước rồi. Mau tới cứu người. Cha, mẹ. Chị Mai Hương, chị làm em sợ chết khiếp. Không sao rồi. Chẳng phải chị đã lên rồi sao? Đừng làm ướt đồ của em. Ôi trời ơi,
giữa trưa nắng thế này. Mai Hương à, ta nói cháu này, cháu đang bắt cá hay là... Cậu nhìn thấy hết thân thể người ta rồi, cứ thế mà đi à, cậu phải chịu trách nhiệm chứ. Thím Hoàng, thím nói linh tinh gì vậy? Là chị Mai Hương giặt đồ rồi bị rơi xuống sông, được anh Câm đi ngang qua cứu lên. Thím nói vậy sẽ hủy hoại danh tiết của chị Mai Hương mất. Nếu thím Hoàng rảnh rỗi đi buôn chuyện, chi bằng về nhổ cỏ ruộng nhà mình đi, cỏ mọc tùm, đến mức giấu được cả lợn rừng rồi. Có lẽ mình không cần gả cho Lưu địa chủ nữa. Mọi người nghe chưa? Con bé Mai Hương ra bờ sông giặt quần áo, bị tên Câm ở đầu làng phía Tây, nhìn thấy hết người rồi. Hả? Thế chẳng phải là cố tình quyến rũ người ta sao? Xem ra hôn sự với nhà họ Lưu sắp hỏng rồi. Còn nhãi chết tiệt, chuyện bên ngoài đồn là thật sao? Bây giờ mình vẫn chưa thể phản kháng. Được lắm, hôm nay tao đánh chết cái đồ không biết xấu hổ này. Sao bên Lưu địa chủ vẫn chưa đến hủy hôn? Chẳng lẽ trong trấn vẫn chưa biết chuyện? Chị dâu nhà họ Tô, chúc mừng nhé, con trai nhà họ Thẩm ở đầu làng phía Tây muốn bỏ ra 5 lượng bạc để cưới Mai Hương nhà chị. Ai cơ? Ý chị là tên Câm sống dưới chân núi phía Tây làng ấy à? Đừng thấy Thẩm Bình An không biết nói. Chứ săn bắn thì cậu ấy rất giỏi. Hôm nay là chị đi chuyến này công cốc rồi. Mai Hương nhà tôi đã có hôn ước rồi. Đính hôn với nhà nào vậy? Nghe nói mấy hôm trước ở bờ sông. Chị Trương, nói năng cũng nên giữ mồm giữ miệng. Mai Hương nhà tôi và tên Câm đó hoàn toàn trong sạch. Nhà họ Lưu đã đưa hẳn 10 lượng bạc sính lễ. Có giỏi thì bảo tên Câm đó cũng mang 10 lượng bạc đến. Mẹ kiếp, đứa nào còn dám bôi nhọ danh tiếng Mai Hương nhà tao, tao xé nát cái lưỡi của nó. Liễu thị, trả lại 5 lượng bạc tiền đặt cọc cho ta. Nhà họ Lưu chúng ta muốn hủy hôn. Ha ha. Không cưới nữa. Hôm nay ta đến thay mặt Lưu lão gia, lấy lại 5 lượng bạc đặt cọc. Chị Vương, chắc có hiểu lầm gì rồi. Đang yên đang lành sao lại hủy hôn được? Hừ, chuyện của Mai Hương nhà các người đã truyền khắp thị trấn rồi, mau trả tiền lại đi. Nếu không Lưu địa chủ muốn xử đám dân đen như các người thì có khối cách. Chị Trương, tên Câm muốn cưới Mai Hương nhà tôi cũng không phải không được, nhưng phải có 10 lượng bạc. Nếu không thì miễn bàn. Chị dâu nhà họ Tô, chị mê tiền đến phát điên rồi sao? Ở nông thôn ai cưới vợ mà tốn 10 lượng bạc chứ? Đừng nói là sính lễ, đó rõ ràng là bán cháu gái. Giữ Mai Hương đến từng này tuổi, chẳng phải chỉ để bắt nó làm không công sao? Chúng ta làm vậy cũng là vì tốt cho Mai Hương thôi. Đến nhà Lưu địa chủ sẽ được ăn sung mặc sướng. Vậy nhị thúc đồng ý hôn sự giữa con và nhà họ Thẩm chứ? Con sinh ra đã có số làm kẻ hầu hạ, không có số hưởng phú quý. Những lời giả dối đó, thúc và thím không cần nói nữa. Hôm nay con nói rõ luôn, con không chỉ muốn gả cho Thẩm Bình An, mà còn muốn mang theo 3 mẫu ruộng nước tốt mà cha mẹ con để lại. Mang đi, đừng hòng. Dựa vào đâu mà mày được mang 3 mẫu ruộng đó đi? Đó là gia sản của nhà chúng tao. Mọi người mở to mắt ra mà nhìn đi. Chúng tôi vất vả cực khổ nuôi nó khôn lớn. Vậy mà nó lại lấy oán báo ân như thế. Mai Hương à, không phải thím muốn nói cháu, nhưng cháu làm vậy đúng là không có lương tâm. Chú thím nuôi cháu lớn từng này dễ lắm sao? Công sinh không bằng công dưỡng, nhưng cũng phải xem là nuôi thế nào. Mới 8 tuổi đã phải nhóm lửa nấu cơm, trông em nhỏ, chăn nuôi gia súc, ra đồng làm việc. Con gái lớn nhà thím năm nay mới 7 tuổi thôi nhỉ, ngày nào cũng bưng nước rửa chân cho thím. Thím dám nói là không có sao? Tôi làm gì có. 3 mẫu ruộng nước đó vốn là do cha mẹ Mai Hương để lại, mang đi làm của hồi môn, cũng đâu có quá đáng. Các người chồng không bao năm nay lại còn được nhận tiền sính lễ mà vẫn chưa biết đủ. Hôm nay tôi nói ra
chỉ là báo cho các người biết thôi. Dù sao khế đất vẫn luôn ở trong tay tôi, các người không lấy đi được. Cái sân nhà các người đang ở bây giờ cũng là do cha mẹ tôi xây, năm đó các người nói để tiện chăm sóc tôi nên tự dọn đến ở. Nếu các người đồng ý hôn sự này thì 5 lượng bạc sính lễ và căn nhà nhỏ này coi như trả hết công dưỡng dục, nếu không đồng ý thì qua năm mới tôi sẽ tròn 20. Cùng lắm thì mỗi tháng tôi nộp 100 đồng thuế độc thân. Con nhãi chết tiệt, đừng có không biết điều, chúng ta chẳng phải cũng vì tốt cho mày sao? Nếu mày đã không biết điều như vậy thì mày cứ gả đi. Ruộng đất mày mang đi đi. Mẹ, sao có thể để nó mang ruộng đất đi được? Mẹ đã hứa với con rồi mà. Im miệng. Mày nghĩ kỹ chưa? Tên nhà họ Thẩm đó là một kẻ câm đấy. Sau này chịu khổ chịu cực thì đừng khóc lóc quay về cầu xin chúng ta. Thẩm nương cứ yên tâm, sau này dù con có trở thành ăn mày cũng sẽ không đến cầu xin nhà các người. Vậy thì chúc mừng huynh đại trụ và chị dâu nhà họ Tô nhé. Tôi đi báo tin cho cậu nhà họ Thẩm đây. Cậu nhà họ Thẩm chịu bỏ ra 5 lượng bạc sính lễ, chứng tỏ cậu ấy thật lòng với cháu. Sau này nhớ sống cho tốt nhé. Tô Mai Hương, mày đúng là đồ vong ân bội nghĩa, bao nhiêu năm nay ăn nhà tao uống nhà tao, giờ còn muốn mang cả ruộng đất nhà tao đi. Mai Hương, hôm nay mày thật quá đáng, xem mày làm cha mẹ tức thành ra thế nào kìa. Tôi nào dám làm phiền đại tiểu thư động tay, kẻo sau này lại nói, cả nhà già trẻ chúng tôi đều phải dựa vào cô hầu hạ. Phi, bây giờ cô chỉ ở nhờ đến lúc xuất giá thôi, đâu phải được ăn không ở không đến lúc lấy chồng. Muốn ăn thì đi tìm người trồng cơm của cô đi. Phi đồ sao chổi. Chị Mai Hương, chị Mai Hương. Cảm ơn em, Vân Đóa, cũng cảm ơn bà Tứ và các thím giúp chị nhé. Không sao đâu, chị có tiền, không để bản thân bị đói đâu. Chị Mai Hương, em về đây. Ôi chao, chị dâu nhà họ Tô đến mang sính lễ rồi. Bình An tuy không biết nói, nhưng ngay cả ngỗng trời cũng săn được. Đúng vậy đấy. Nhận lấy đi, mẹ chồng cháu đặc biệt dặn mang đến đấy. Sợ Thẩm nương không chuẩn bị của hồi môn cho cháu. Chị Mai Hương, chị và anh rể phải sống thật hạnh phúc nhé. Là Bình An về rồi sao? Là Bình An đón cô dâu về rồi. Ừm. Cô dâu đâu? Cô dâu đâu rồi? Mẹ, con là Mai Hương, con dâu của mẹ. Cuối cùng cũng mong được cô dâu đến rồi. Nào. Đây là thím Vương. Bình An nhà con, chính là ân nhân cứu mạng con gái nhà thím ấy. Ôi,
Suýt nữa thì quên, hai đứa mau vào đi, kẻo lỡ giờ bái thiên địa. Đây là thứ cha chồng con năm xưa tặng cho mẹ, là di vật của bà nội Bình An. Giờ mẹ trao lại cho con. Cảm ơn mẹ cứ yên tâm. Con sẽ cùng Bình An sống thật tốt. Tốt, làm khổ con rồi. Đến một hôn lễ tử tế cũng không thể cho con. Nhà họ Thẩm chúng ta là người từ nơi khác đến, xung quanh cũng không có họ hàng, nên không bày tiệc cưới. Mẹ, không sao đâu. Quan trọng nhất là chúng ta sống tốt cuộc sống của mình. Ở đây có giếng nước ngọt lành. Có người chồng chăm chỉ. Có mẹ chồng hiền từ. Những tủi nhục từng chịu đựng dường như đều tan theo gió. Bình An, nhà mình có cuốc không? Ha ha. Mẹ, con muốn lên trấn một chuyến. Mua một cái cuốc và ít hạt giống rau, để trồng ít rau dưa ở mảnh đất trống sau nhà. Được, vậy để Bình An đánh xe bò đưa con đi. Từ khi mắt mẹ không còn tốt thì không trồng rau nữa. Không sao đâu mẹ cứ chờ ăn rau con trồng là được. Đây là cháu dâu của ta phải không? Cháu dâu, ta họ Triệu. Cháu cứ gọi ta là chú Triệu là được. Thằng nhóc này sáng sớm đã nôn nóng đưa cháu đến chào hàng xóm, đủ thấy nó cưng chiều cháu hết mực. Ha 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 ha. Đúng là một cô nương xinh đẹp, thằng nhóc Bình An đúng là có phúc. Chú Triệu, tổng cộng bao nhiêu tiền vậy? Chỉ có một cái cuốc với một cái sàng thôi, nhắc đến tiền bạc làm gì? Đứa nhỏ này, mau cất tiền đi. Ông chủ, mấy món này tôi mua xỉ. Ít nhất cũng phải tính giá ưu đãi chứ. Ông chủ, cái này cũng là hạt giống sao? Đây gọi là khoai lang. Nghe nói phải ươm mầm trước, rồi trồng như trồng cây giống rau vậy. Đến mùa thu là có thể đào củ lên. Nếu tiểu nương tử muốn mua, 30 văn ta bán cho cô, còn hơn để hỏng mất. Vậy lấy luôn. Chúng ta mua mấy cái bánh bao mang về nhé. Mẹ ở nhà một mình chắc vẫn chưa ăn trưa. Mẹ, chúng con về rồi. Mẹ, mau ăn bánh bao đi, sắp nguội rồi. Hai đứa đi một chuyến chắc mệt lắm. Hai đứa ăn đi, mẹ mau ăn đi. Con cố ý để phần cho mẹ đấy, không ăn là nguội thật đó. Nhà mình bây giờ sẽ trồng rau. Sau vụ thu hoạch, 3 mẫu ruộng đó con cũng định tự mình canh tác. Con định nuôi thêm gà vịt, rồi bắt thêm 2 con lợn con, vừa có thể tăng thêm thu nhập lại không phải lo phân bón cho ruộng. Mẹ Bình An, hai người thấy thế nào? Nuôi gia súc gia cầm là chuyện tốt, chỉ là mấy năm nay đều nhờ Bình An lên núi săn bắn. Hai mẹ con ta chưa từng nuôi gia súc. Hơn nữa lương thực đều phải mua, lấy gì mà nuôi gia súc đây? Từ nhỏ con đã phụ nuôi gà, cho lợn ăn, gà vịt chỉ cần băm rau dại trộn cám là nuôi được, lợn thì nấu cỏ trộn cám lúa, cũng không khó, tính thế nào cũng không lỗ. Nếu đã vậy, ăn cơm xong hai đứa đi ngủ sớm, mai dậy sớm xây chuồng gia súc.